bạn đã thấy cách một LNN cơ bản hoạt động. Trong video này, bạn sẽ tìm hiểu về Gated Recurrent Unit. Đây là một sửa đổi đối với lớp ẩn LNN giúp nó nắm bắt các kết nối tầm xa tốt hơn nhiều và giúp ích rất nhiều cho các vấn đề gradient biến mất. Chúng ta cùng xem nhé. Bạn đã thấy công thức tính toán độ kích hoạt tại thời điểm T của một LNN. Đó là hàm kích hoạt được áp dụng cho tham số qua nhân với độ kích hoạt cho một thời điểm trước đó khi đầu vào hiện tại và sau đó cộng với độ lệch. Vậy, tôi sẽ vẽ điều này như một bức tranh. Vậy, các đơn vị LNN tôi sẽ vẽ như một bức tranh. Được vẽ như một hộp. Hộp này có đầu vào A của T-1, ngừng kích hoạt cho bước thời gian cuối cùng, và cũng có đầu vào XT, và hai đầu vào này đi cùng nhau, và sau một số trọng số, và sau kiểu tính toán tuyến tính này, nếu D là hàm kích hoạt tan H. Sau đó sau tanh, nó tính toán độ kích hoạt đầu ra A, và độ kích hoạt đầu ra tại T cũng có thể được chuyển đến. Bạn biết đấy, giả sử một đơn vị softmax hoặc thứ gì đó sau đó có thể được sử dụng để xuất ra. Vậy đây có thể là một hình ảnh trực quan của đơn vị LNN của lớp ẩn của LNN dưới dạng một bức tranh. Và tôi muốn cho bạn xem bức tranh này, bởi vì chúng ta sẽ sử dụng một bức tranh tương tự để giải thích DLU hoặc Gate Recurrent Unit. Rất nhiều ý tưởng về DLU là do hai bài báo này tương ứng của Junyoung Chung, Kegler, Garcia. Và đôi khi tôi sẽ đề cập đến câu này, mà chúng ta đã thấy trong video trước, để chứng minh rằng với một câu như thế này, bạn có thể cần phải nhớ rằng con mèo là số ít để đảm bảo bạn hiểu tại sao lại là was thay vì were, đúng không? Ví dụ, con mèo đã no hoặc những con mèo đã no. Vì vậy khi chúng ta đọc trong câu từ trái sang phải, đơn vị DLU sẽ có một biến mới gọi là C là viết tắt của cell cho bộ nhớ cell. Và bộ nhớ cell làm là nó sẽ cung cấp một chút bộ nhớ để nhớ. Ví dụ, liệu con mèo là số ít hay số nhiều, để khi nó đi xa hơn vào câu, nó vẫn có thể xem xét liệu chủ ngữ của câu là số ít hay số nhiều. Và như vậy tại thời điểm T, bộ nhớ cell sẽ có một giá trị C của T. Và những gì chúng ta sẽ thấy là đơn vị DLU thực sự sẽ xuất ra một giá trị kích hoạt A của T bằng C của T. Và hiện tại, tôi muốn sử dụng các ký hiệu khác nhau C và A để biểu thị giá trị bộ nhớ cell và giá trị kích hoạt đầu ra, mặc dù chúng giống nhau. Tôi đang sử dụng ký hiệu này bởi vì khi chúng ta nói về LSTM một chút sau, đây sẽ là hai giá trị khác nhau. Nhưng bây giờ, đối với DLU, C của T bằng với độ kích hoạt đầu ra A của T. Đây là các phương trình chi phối các tính toán của một đơn vị DLU. Tại mỗi bước thời gian, chúng ta sẽ xem xét việc ghi đẻ bộ nhớ cell bằng một giá trị C ngã tilde của T. Vì vậy, đây sẽ là ứng cử viên để thay thế C của T. Và chúng ta sẽ tính toán điều này bằng cách sử dụng một hàm kích hoạt 10H của WC. Và như vậy đó là ma trận tham số WC. Và chúng ta sẽ chuyển qua ma trận tham số này giá trị trước đó của bộ nhớ cell, giá trị kích hoạt, cũng như giá trị đầu vào hiện tại XT, và sau đó cộng với độ lệch. Vậy C ngã tilde của T sẽ là một ứng cử viên để thay thế CT. Và sau đó điểm mấu chốt thực sự là ý tưởng quan trọng của DLU, đó là chúng ta sẽ có một cổng. Vậy cổng tôi sẽ gọi là gamma U, đây là chữ cái Hy Lạp gamma chữ thường U, và U là viết tắt của cổng cập nhật, và đây sẽ là một giá trị nằm giữa 0 và 1. Và để phát triển trực giác của bạn về cách DIU hoạt động, hãy coi gamma U, giá trị cổng này luôn là 0 hoặc 1. Mặc dù trong thực tế, bạn biết đấy, bạn tính toán nó bằng một hàm sigmoid được áp dụng cho điều này. Vậy hãy nhớ rằng hàm sigmoid trông như thế này. Và vì vậy các giá trị của nó luôn nằm giữa 0 và 1. Và đối với hầu hết các phạm vi có thể có của đầu vào, hàm sigmoid hoặc là rất gần 0 hoặc rất gần 1. Vì vậy, để trực giác,
Hãy nghĩ về gamma như là bạn biết đấy, hoặc là không hoặc một hầu hết thời gian. Và chữ cái U này là viết tắt của F vậy. Bạn biết đấy, tôi đã chọn chữ cái gamma cho điều này, bởi vì nếu bạn nhìn vào hàng rào có cổng, bạn biết đấy, trông hơi giống thế này. Tôi đoán vậy. Thì bạn biết đấy, có rất nhiều loại gammos trong hàng rào này. Vì vậy đó là lý do tại sao gamma U chúng ta sẽ sử dụng để biểu thị cổng. À, còn chữ cái Hy Lạp D nữa phải không? T cho cổng, T cho gamma và D cho cổng. Và sau đó, tiếp theo, phần quan trọng của DLU là phương trình này. Đó là chúng ta đã đưa ra một cách khả thi. Chúng ta đang nghĩ đến việc cập nhật C bằng cách sử dụng C tilde, và sau đó các cổng sẽ quyết định xem chúng ta có thực sự cập nhật nó hay không. Và vì vậy, cách suy nghĩ về nó có lẽ là như thế này. Bộ nhớ cell C sẽ được đặt thành hoặc không hoặc một tùy thuộc vào việc từ bạn đang xem xét thực sự là chủ ngữ của câu là số ít hay số nhiều. Vì vậy, bởi vì nó là số ít, hãy giả sử rằng chúng ta đặt cái này thành 1 và nếu nó là số nhiều, có lẽ chúng ta sẽ đặt cái này thành 0. Và sau đó đơn vị VLU sẽ ghi nhớ giá trị của CT cho đến tận đây, nơi mà bạn biết đấy, cái này vẫn bằng 1. Và điều đó cho nó biết, nó là số ít, vì vậy hãy sử dụng lựa chọn was. Và công việc của cổng, của gamma U là quyết định khi nào bạn cập nhật giá trị này. Vì vậy, đặc biệt, khi bạn thấy cụm từ the cat, bạn biết rằng bạn đang nói về một khái niệm mới, chủ ngữ của câu là cat. Vậy đó sẽ là một thời điểm tốt để cập nhật bit này. Và sau đó, có lẽ khi bạn sử dụng xong nó, bạn biết đấy, the cat bla was full, thì bạn biết, được rồi, tôi không cần phải ghi nhớ nó nữa. Tôi có thể quên điều đó đi. Vậy phương trình cụ thể chúng ta sẽ sử dụng cho VLU là phương trình sau. Đó là giá trị thực tế của CT sẽ bằng cổng này nhân với giá trị ứng cử viên cộng với một trừ đi cổng nhân với giá trị cũ. CT trừ 1. Vậy hãy chú ý rằng nếu giá trị cập nhật này, nếu cái này bằng 1, thì nó đang nói đặt giá trị mới của CT bằng giá trị ứng cử viên này. Vậy đó là kiểu như ở đây, đặt cổng bằng 1. Vậy hãy tiến hành và cập nhật bit đó. Và sau đó cho tất cả các giá trị ở giữa này, bạn nên có cổng bằng 0. Vậy điều này đang nói, đừng cập nhật nó, chỉ cần giữ lại giá trị cũ. Bởi vì nếu gamma U bằng 0, thì cái này sẽ là 0, và cái này sẽ là 1, và vì vậy nó chỉ đang đặt CT bằng giá trị cũ, ngay cả khi bạn quét câu từ trái sang phải. Vậy khi cổng bằng 0, chúng ta đang nói, đừng cập nhật nó, chỉ cần giữ lại giá trị, và đừng quên giá trị này là gì. Và vì vậy bằng cách đó, ngay cả khi bạn đi đến tận đây, hy vọng bạn vừa thiết lập CT bằng CT trừ 1 trong suốt quá trình, và nó vẫn ghi nhớ rằng cat là số ít. Vậy hãy để tôi cũng vẽ một bức tranh để biểu thị đơn vị VLU. Và nhân tiện, khi bạn xem trong các bài đăng trên blog trực tuyến và sách giáo khoa và hướng dẫn, những loại hình ảnh này khá phổ biến để giải thích VLU cũng như chúng ta sẽ thấy sau, các đơn vị LSTM. Cá nhân tôi thấy các phương trình dễ hiểu hơn trong hình ảnh, vì vậy nếu hình ảnh không có ý nghĩa, đừng lo lắng về điều đó. Nhưng tôi sẽ chỉ vẽ trong trường hợp nó giúp ích cho một số bạn. Nhưng vì vậy, một đơn vị VLU nhập CT trừ 1 từ bước thời gian trước đó, và điều này xảy ra là bằng H trừ 1. Vì vậy, nó lấy đó làm đầu vào của nó, và sau đó nó cũng lấy đầu vào XT này, sau đó hai thứ này được kết hợp với nhau. Với một số trọng số thích hợp và một số tanh, điều này cung cấp cho bạn C ngã tilde T, đây là ứng cử viên để thay thế CT. Và sau đó với một bộ tham số khác nhau và thông qua một hàm kích hoạt sigmoid, điều này cung cấp cho bạn gamma U, đây là cổng cập nhật. Và sau đó cuối cùng, tất cả những thứ này kết hợp với nhau thông qua một hoạt động khác. Và tôi sẽ không viết ra công thức, nhưng hộp này ở đây, được tô màu tím, biểu thị phương trình này, mà chúng ta đã có ở dưới đó. Vậy đó là những gì hoạt động màu tím này biểu thị. Và nó lấy làm đầu vào giá trị cổng, giá trị mới ứng cử viên, hoặc đó là giá trị cổng một lần nữa, và giá trị cũ cho CT, đúng không? Vậy nó lấy làm đầu vào cái này và cái này, và cùng nhau chúng tạo ra giá trị mới cho bộ nhớ cell. Và vì vậy đó là CT bằng A. Và nếu bạn muốn,
bạn cũng có thể sử dụng cái này và chuyển cái này đến một softmax hoặc một cái gì đó để đưa ra một số dự đoán cho y mũ thê. Vậy đó là đơn vị VLU, hoặc ít nhất là một phiên bản đơn giản hóa một chút của nó. Và điều mà nó đặc biệt giỏi là thông qua cổng quyết định rằng khi bạn đang quét câu từ trái sang phải, hãy nói rằng đó là một thời điểm tốt để cập nhật một bộ nhớ cell cụ thể, và sau đó không thay đổi nó. Không thay đổi nó cho đến khi bạn đến điểm mà bạn thực sự cần sử dụng cái này. Bộ nhớ cell đã được thiết lập, thậm chí sớm hơn nhiều trong câu. Và bởi vì giá trị sigmoid, bây giờ bởi vì cổng khá dễ dàng để đặt thành không, đúng không? Vì vậy, miễn là đại lượng này là một giá trị âm lớn, thì cho đến khi làm tròn số, cổng cập nhật về cơ bản sẽ là không, rất gần không. Vì vậy, khi đó là trường hợp, thì phương trình cập nhật này kết thúc bằng việc đặt CT bằng CT-1. Và vì vậy điều này rất tốt trong việc duy trì giá trị cho cell. Và bởi vì gamma có thể rất gần không, có thể là 0,000001, hoặc thậm chí nhỏ hơn thế, nó không gặp phải nhiều vấn đề gradient biến mất. Bởi vì bạn nói gamma quá gần không đến mức, điều này về cơ bản trở thành CT bằng CT-1, và giá trị của CT được duy trì khá chính xác, ngay cả qua rất nhiều bước thời gian. Vì vậy, điều này có thể giúp ích đáng kể cho vấn đề gradient biến mất, và do đó cho phép một mạng neuron học, ngay cả các phụ thuộc tầm xa rất dài như TCAT và WOS có liên quan, ngay cả khi chúng được phân tách bởi rất nhiều từ ở giữa. Bây giờ, tôi chỉ muốn nói thêm một số chi tiết về cách bạn triển khai điều này. Trong các phương trình tôi đã viết, CT có thể là một vector. Vì vậy, nếu bạn có một giá trị kích hoạt ẩn 100 chiều, thì CT có thể là 100 chiều, giả sử vậy. Và vì vậy C tilde thê cũng sẽ có cùng chiều, và gamma cũng sẽ có cùng chiều với những thứ khác mà tôi đang vẽ trong hộp. Và trong trường hợp đó, các dấu hoa thị này thực sự là phép nhân từng phần tử. Vì vậy, ở đây, nếu gamma U, nếu cổng là một vector 100 chiều, thì thực chất, đó là một vector bit 100 chiều, với các giá trị chủ yếu là 0 và 1. Cho bạn biết trong bộ nhớ cell 100 chiều này, bit nào bạn muốn cập nhật. Và tất nhiên, trong thực tế, gamma sẽ không chính xác là 0 hoặc 1, đôi khi chúng sẽ nhận các giá trị ở giữa nữa. Nhưng thật tiện lợi cho trực giác khi nghĩ về nó như là chủ yếu nhận các giá trị mà, bạn biết đấy, chính xác là 0, gần như chính xác là 0, hoặc gần như chính xác là 1. Và những phép nhân từng phần tử này làm là nó chỉ cho đơn vị VLU biết theo từng phần tử, bit nào trong. Nó chỉ cho VLU của bạn biết chiều nào của vector, bộ nhớ cell của bạn cần cập nhật ở mỗi bước thời gian. Vì vậy, bạn có thể chọn giữ một số bit không đổi trong khi cập nhật các bit khác. Ví dụ, có lẽ bạn sẽ sử dụng một bit để nhớ mèo số ít hay số nhiều, và có lẽ bạn sẽ sử dụng một số bit khác để nhận ra rằng bạn đang nói về thức ăn. Và vì chúng ta nói về ăn, và nói về thức ăn, thì bạn sẽ mong đợi nói về việc liệu con mèo no hay không sau này. Vì vậy, bạn có thể sử dụng các bit khác nhau, và chỉ thay đổi một tập hợp con các bit tại mỗi thời điểm. Bây giờ bạn đã hiểu những ý tưởng quan trọng nhất của VLU. Những gì tôi trình bày trên slide này thực ra là một đơn vị VLU đơn giản hóa một chút. Hãy để tôi mô tả đơn vị VLU đầy đủ. Vì vậy, để làm điều đó, hãy để tôi sao chép 3 phương trình chính, phương trình này và phương trình này sang slide tiếp theo. Vậy chúng đây. Và đối với các đơn vị VLU đầy đủ, tôi sẽ chỉ thực hiện một thay đổi cho điều này. Đó là đối với phương trình đầu tiên, phương trình tính toán giá trị mới ứng cử viên cho bộ nhớ cell. Tôi sẽ thêm chỉ một số hạng. Hãy để tôi đẩy cái đó sang bên phải một chút, và tôi sẽ thêm một cổng nữa. Vì vậy, đây là nhận một cổng khác gamma L. Bạn có thể nghĩ L là viết tắt của relevance, mức độ liên quan. Vậy cổng gamma L này cho bạn biết CT trừ một liên quan như thế nào đến việc tính toán ứng cử viên tiếp theo cho CT. Và cổng gamma L này được tính toán khá giống như bạn mong đợi với một ma trận tham số mới với kép L, và sau đó là các đầu vào tương tự x thê cộng với B. Vì vậy, như bạn có thể tưởng tượng, có nhiều cách để thiết kế các loại mạng neuron này. Và tại sao chúng ta có gamma L? Tại sao không chỉ, bạn biết đấy, luôn luôn,
Tại sao không sử dụng phiên bản đơn giản hơn từ các slide trước? Vậy hóa ra là, trong nhiều năm, các nhà nghiên cứu đã thử nghiệm với rất nhiều phiên bản có thể có khác nhau về cách thiết kế các đơn vị này để cố gắng có các kết nối tầm xa hơn, để cố gắng mô hình hóa các hiệu ứng tầm xa hơn, và cũng giải quyết các vấn đề gradient biến mất. Và DERU là một trong những phiên bản được sử dụng phổ biến nhất mà các nhà nghiên cứu đã thống nhất và thấy rằng nó mạnh mẽ và hữu ích cho nhiều vấn đề khác nhau. Nếu bạn muốn, bạn có thể thử phát minh ra các phiên bản mới của các đơn vị này nếu bạn muốn. Nhưng DERU là một tiêu chuẩn thường được sử dụng. Mặc dù bạn có thể tưởng tượng rằng các nhà nghiên cứu đã thử các phiên bản khác tương tự nhưng không hoàn toàn giống với những gì tôi đang viết ở đây. Và phiên bản phổ biến khác được gọi là LSTM, là viết tắt của Long Short Term Memory, bộ nhớ ngắn hạn dài hạn, mà chúng ta sẽ nói về trong video tiếp theo. Nhưng GRU và LSTM là hai hiện thân cụ thể của tập hợp các ý tưởng này được sử dụng phổ biến nhất. Chỉ một lưu ý về ký hiệu. Tôi đã cố gắng định nghĩa một ký hiệu nhất quán để làm cho những ý tưởng này dễ hiểu hơn. Nếu bạn xem các tài liệu học thuật, đôi khi bạn thấy mọi người sử dụng một ký hiệu thay thế là H ngã tilde, U, R và H để chỉ các đại lượng này. Nhưng tôi đã cố gắng sử dụng một ký hiệu nhất quán hơn giữa GRU và LSTM, cũng như sử dụng một ký hiệu nhất quán hơn trong Gamma để chỉ các cổng để hy vọng làm cho những ý tưởng này dễ hiểu hơn. Vậy đó là phần về DERU, về kế tiếp Recurrent Units. Đây là một trong những ý tưởng trong LNN đã cho phép chúng trở nên tốt hơn nhiều trong việc nắm bắt các phụ thuộc tầm xa rất dài khi LNN trở nên hiệu quả hơn nhiều. Tiếp theo, như tôi đã đề cập ngắn gọn, biến thể được sử dụng phổ biến nhất khác của lớp ý tưởng này là thứ được gọi là đơn vị LSTM, hoặc đơn vị bộ nhớ ngắn hạn dài hạn. Hãy cùng xem xét điều đó trong video tiếp theo.